Hello bạn ơi. Hôm nay mình ăn bún bò cô Xuân nhé. Qua phố này ta bún bò cô Xuân này rất xinh. Một thứ em rất xinh và cô nhà anh tật mơ mơ. Nước trong màn tình mơ. Bé mẹ ơi bún bò cô Xuân nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.